lại bị đập cái vali lên, làm sưng hết cả tay rồi. Di chuyển trong Thụy Sĩ tiện nhất là đi phương tiện công cộng. Mọi người có thể mua Save a Day Pass là mua vé theo từng ngày, và thứ hai là Swiss Travel Pass dành cho những chuyến đi khoảng từ 3 ngày trở lên. Nếu bạn đi theo nhóm dưới 25 tuổi thì recommend là loại vé là Friends Day Pass for Youth sẽ rẻ hơn rất nhiều so với hai cái loại vé kia nha. Những cái vé mà mình vừa nhắc đến là cover toàn bộ những chuyến đi bằng phương tiện công cộng ở trong biên giới Thụy Sĩ rồi. Chính vì vậy nên nếu mà mọi người đi tàu từ nước khác vào đến Thụy Sĩ thì mọi người chỉ cần mua vé đến cái điểm đầu tiên sau khi đặt chân vào biên giới Thụy Sĩ thôi. Sau cái điểm đó là mọi người có thể sử dụng cái vé này ở trong Thụy Sĩ rồi nha. Mọi người ơi, Thục vừa vỗ vào cái đèn này và nghĩ là nó sẽ bật lên. Đấy, bọn mình chưa biết cách bật cái đèn này nhưng mà Thục vỗ vào cái đèn và nghĩ là nó sẽ tự sáng. Đã đến Thụy Sĩ, chú ý. Bọn mình mặc áo đôi. Siêu thị Lidl. Kiểu đi anh kiểu đi chơi ấy, mà anh không phải nghĩ xem là bây giờ mình sẽ chụp hình thế nào. YouTube lên 1 năm sau là ra vít thì em đón chờ nhá. Lý do tại sao tôi không thể làm content creator. Mở ra đi. Đây không phải ông ấy đưa rồi. Đây là gì? Trông cho nó mang tính đây là bánh quy, kiểu bánh quy ấy. Một câu là nhầm đàn rồi. Bọn mình đã đến Bern. Mọi người thường nhầm Bern là thủ đô của Thụy Sĩ, nhưng thực ra thì Thụy Sĩ không có thủ đô chính thức được quy định trong hiến pháp đâu. Tuy nhiên thì vì Bern là nơi đặt trụ sở của chính phủ liên bang và các cơ quan hành chính trung ương, thế nên đây được coi là trung tâm chính trị và hành chính của cả Thụy Sĩ. Ông ấy ăn trẻ con mọi người ạ. Ông ấy ăn đứa bé này, ông cho đứa bé vào mồm. Bữa trưa 11 franc mỗi người. Buffet trong một đĩa bé tí. Đây. Bé tí.
lần thứ 3 đến Great Wall và nó nói mọi người ơi, hàng này nó rất là đẹp ý chí được đúng từ hàng gì ai rồi. Bọn mình quyết định là không ăn thịt nướng nữa, phải quay lại Zurich luôn vì mất 3 tiếng đi từ đây về Zurich. Chúng tôi đang ở như nhưng ở homestay không có bát và không có đũa. Không có đũa. Đây là cách chúng tôi ăn phở. Đấy là tại Lâm đã ăn mì Ý bằng đũa nên là ông trời trả thù chúng ta. Đấy, Lâm ăn thì bằng ăn phở bằng gì ạ? Đấy. Chị Diêu ơi, Không có đường cho mình. chắc là ở đây nó có đường sẵn rồi. Không. Không á? Dạ không nghĩ vậy. Cà phê Thụy Sĩ đắng quá mọi người. Hoặc cả một gói đường rồi. Nó cũng im con này. Nhiều đường ngộ độc đấy. Có ngon không? Đắng cũng nữa là ngon hay không? Tại chị không quen uống cà phê. Đắng quá. Không phải người uống cà phê, nhưng tôi lại phải sống ở nước Ý. Lucerne nổi tiếng với cây cầu gỗ Chapel. Đây là cây cầu có mái che lâu đời nhất ở châu Âu. Cùng với đó là những dãy nhà đầy màu sắc soi bóng xuống mặt nước hồ Lucerne. Bữa đồ Thụy Sĩ đầu tiên, bọn mình quên mất là bọn mình phải ăn đồ Thụy Sĩ luôn. Thế nên là bây giờ bọn mình sẽ đi ăn đồ Lucerne. Sao toàn đồ uống này. À đây, thấy mọi người bảo cái Cordon Bleu này là signature ở đây. Pháp chứ. Không biết nữa. Cái tiếng nghe nó Pháp mà. Đây là gì nhỉ? Cordon Bleu. Cordon Bleu. Tình bảo là họ rắc đấy nhá. Họ rắc. Đây là Ui thơm cực. thơm. Đồ này là đồ leo núi, nên là nó kiểu dốc lắm. Nhìn đây có thể dốc không? Những chú dê à? Lần trước mình đi là mình đã nhìn thấy tuyết rơi lần đầu tiên ở trên đỉnh núi này. Để xem lần này Reading Mountain sẽ mang tới cho mình những bất ngờ gì thế. Nhưng ở Reading không biết đọc có đúng không? Reading Mountain, cái đỉnh núi này được gọi là Queen of the Mountains, nữ hoàng của những đỉnh núi luôn.
thẳng vào tâm bão. Bọn mình đang ở cửa hàng Rolex, rất là xinh. Đây là con phố mà có rất nhiều hàng hiệu. Có 20.000 franc. 20.000 franc thôi á, cậu mua cho mình đi rẻ thế. Coi như là tình bạn. Mua nói lại câu đấy đi, câu hỏi mỗi lần cơ. Tại sao đồng hồ Thụy Sĩ nổi tiếng? Chắc là mình nói đúng giờ. Quá lo thôi. Đầu nó không đúng giờ nhá. Cho nên là bây giờ đến nơi sản xuất đồng hồ mà nó không đúng giờ. Không quay lại cậu đi vào hẳn cửa hàng ấy. Như một người có tiền thật sự. Bảo là không có cái nào trưng bày ở ngoài đủ đẳng cấp với tôi. Mình đi cả cái dãy này không thấy có một cái nào 100.000 hết. Mỗi một cái 99.000 thôi. Thế á? Chán thế. Cái cửa hàng này không đủ đẳng cấp với Lâm. Chê nhỉ? Đúng ra là đủ đấy nhưng mà chị đơ cái mặt chị ra luôn, xịt keo luôn. trời ơi, mất rồi. Chết rồi. Bây giờ hình như là 10 giờ rồi mình sẽ quay lại đây vào ngày mai và hy vọng là người ta sẽ có mẫu nào đấy 6 chữ số nhá. Ok. Ôi, cái này nó còn hạ dày xuống, không cho bọn mình nhìn. Đâu? Nó còn hạ xuống ấy. Đâu? Đây nó hạ xuống rồi. Đây, không tìm thấy nữa. Chắc ở trong thấy bọn mình xàm quá. Đây là ước mơ của Lâm đã vụt tóc. Zurich buổi đêm. Nào được thì hello, Lâm đâu rồi, Moon đâu rồi? Nào che mất rồi. Nào che mất tụi mình rồi. Tụi mình đâu rồi? Nào Lâm, ok. Sao nhỉ? Nào che tay. 2, 3. Vì bọn mình chỉ đi có 3 ngày thế nên là bọn mình chưa đi được nhiều, nhưng mà mọi người có thể tham khảo thêm những địa điểm nổi tiếng. Ví dụ như là 2 điểm nổi tiếng nhất ở trong bộ phim Hạ cánh nơi Anh, đấy là làng Isleworth nơi anh Huynh Bin đánh đàn piano ấy mọi người, và cây cầu Chelsea Grisfield. Ngoài ra còn có hồ Plaucy hay là ngôi làng Lauterbrunnen, rồi sau đó đi cáp treo lên làng Muren và lên đỉnh Shinton là nơi mà quay phim Điệp viên 007 á.